Con à, nếu không được tôn trọng trong một mối quan hệ, hãy rời đi. Đừng thương người ta quá, sẽ làm chính mình đau. Hãy thương lấy chính mình đã, rồi thương người ta sau. Cho quá nhiều cơ hội, người ta coi là lẽ đơn nhiên. Tha thứ quá nhiều lần, người ta sẽ coi rẻ. Lòng tốt của mình có được quá dễ dàng, người ta sẽ càng không trân trọng. Vì người nhân đừng quên mình thương họ nhiều như vậy, lo cho họ nhiều như thế, nhưng đổi lại được gì ngoài thái độ dửng dưng, xem như là điều hiển nhiên. Không trân trọng, không hồi đáp. Yêu thương ai đó là lựa chọn, chứ không phải là nghĩa vụ. Vậy nên nếu bản thân không được xem trọng, tình cảm không được hồi đáp, hãy rời đi. Khi con đã cố gắng hết sức mà họ vẫn không cảm nhận được, vậy thì hãy dừng lại. Hãy sống vì những điều xứng đáng hơn, rồi sẽ có người đến và yêu tất cả những gì thuộc về con nhé. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật.